Chào mừng anh em đã quay trở lại với Mê Xe. Và đứng ngay cạnh mình đây đó là chiếc Yamaha R3 2020 phiên bản chính hãng đã có mặt tại Việt Nam với một cái mức giá không thể nào yêu thương hơn, chỉ là 129 triệu đồng. Nghĩa là rẻ hơn tới tận 10 triệu so với cả mức giá niêm yết của chiếc R3 đời cũ. Và ngay bây giờ thì hãy cùng mình đi tìm hiểu cũng như là đánh giá nhanh cái chiếc xe này để xem rằng là những cái nâng cấp trên đời năm nay thì nó sẽ là như thế nào nhá. Yamaha R3 2020 là một cuộc lột xác ngoạn mục về phần ngoại hình, khi mà chúng ta đã có rất là nhiều những cái chi tiết được thay đổi tinh chỉnh để trông cho nó đẹp hơn và hiện đại hơn. Nổi bật nhất thì phải kể đến đó là cụm đèn pha. Tất cả cụm đèn pha này thì đã được thay đổi thành công nghệ LED và cũng được thiết kế lại sao cho đơn giản hơn. Một cái điểm nổi bật nữa đó chính là cái phần hốc gió ở đây. Các bạn thấy không? Hốc gió bây giờ thì đã được làm to hơn và nhìn nó thể thao hơn. Ngay từ cái phần nhìn thế này thì cũng đã khiến cho R3 nó hầm hố hơn so với cả đời cũ rồi. Ngoài ra thì còn một vài những cái chi tiết như kiểu là cái phần vuốt ra ở dưới đèn ở trên R3 đời cũ thì sang đời mới thì cũng đã được vuốt cong hơn. Phần kính chắn gió trên này thì cũng không có quá nhiều điểm thay đổi. Tuy nhiên nếu như mà xét về phần màu sắc thì ở cái chiếc R3 đời mới này thì đây là màu xanh GP nhá. Và các bạn sẽ có là màu xanh pha lẫn với cả màu bạc chứ không phải là màu xanh trắng nữa. Và cái màu bạc ở phần dưới cái phần rè chắn bùn này thì là cái màu bạc nhám. Cái phối màu này thì mình thấy rằng là đẹp hơn, trông nó khỏe hơn so với cả đời cũ. Ngày hôm qua thì mình cũng đã được trải nghiệm cái chiếc R3 2020 này, cái phiên bản màu đen. Và phải nói là cái màu đen đấy thì nó cũng quyến rũ hơn rất là nhiều so với cả cái phiên bản đời cũ của nó. Một trong những điểm nâng cấp đáng tiền nhất của R3 đời mới đó chính là cặp phuộc upside down ở phía trước thay cho phuộc ống lồng đời cũ. Và phuộc upside down này thì cũng là phuộc của KIB hàng hiệu đồ xịn luôn. Và ngay từ cái phần nhìn thôi thì mình cũng thấy rằng là cái sự nổi bật của cái phuộc upside down này nó là hơn rất nhiều so với cả đời cũ rồi. Mình thấy rằng là nhiều anh em sử dụng R3 đời cũ thì còn phải độ lên cái phuộc upside down này, thì sang đời mới này anh em đã có sẵn một cái phuộc upside down xịn. Đi kèm với đó thì chúng ta sẽ có một cái phần dàn chân mà nó không khác nhiều so với cả những cái chiếc xe hiện tại của Yamaha như là MT-15 hay là XR155 với vành 5 chấu hình chữ Y. Đi kèm với đó là lốp của Dunlop với kích thước lốp trước là 110/70 và lốp sau là 140/70. Ở đây thì chúng ta sẽ có phần đĩa phanh rất là to với cái phanh đĩa trước kích thước là 298mm và phanh đĩa sau là 220mm. Nhưng cái điểm đặc biệt đó chính là các bạn nhìn sâu ở đây thì sẽ thấy rằng là đây là mắt đọc ABS. Ở trên đây thì cũng có chữ ABS luôn này, và nó đồng nghĩa với việc R3 đời mới đã được trang bị ABS 2 kênh. Vâng, một trong những cái trang bị mà anh em đã chờ đợi rất là lâu thì nó đã có mặt trên phiên bản đời mới này rồi. Phần thân xe cũng có nhiều chi tiết được tinh chỉnh lại để giúp cho chiếc xe trở nên đẹp mắt hơn. Ví dụ như là cái phần hốc gió này được phóng to lên. Rồi là ở đây thì đã có những cái đường vuốt để giúp cho cái bình xăng mà nhìn nó cao hơn so với cả đời cũ. Hay là cả cái phần lõm xuống ở đây nữa mà được phủ một lớp sơn bạc này, có chữ R3 này. Mình rất là thích cái chi tiết này. Nó tạo nên cái điểm nhấn khi mà mình nhìn vào cái phần bình xăng. Phần chiều cao yên của R3 2020 vẫn được giữ nguyên ở mức 780mm. Và chiều cao của mình là 1m73. Và khi mà mình ngồi lên thì mình chống chân rất là thoải mái này. Và mình nghĩ rằng là không chỉ mình đâu, và những anh em nào mà tầm khoảng 1m65 trở lên thôi là ngồi chiếc xe này đã rất là vừa rồi. Quả thật mà nói thì R3 là một mẫu xe mà dành cho số đông anh em vẫn có thể là lái được. Cái điểm khác biệt về cái phần tư thế lái của chiếc R3 2020 này thì nó nằm ở cái phần ghi đông. Khi mà cái phần ghi lông clip on nó đã được thiết kế lại để trông giống hơn với cả những người đàn anh R6 hay là R1. Và nó giúp cho cái tư thế lái của mình nó chồm hơn về phía trước, dễ dàng núp gió hơn và trông nó cũng thể thao hơn nữa. Tuy nhiên thì nếu như mà anh em nào đang mong muốn rằng là sẽ có một cái mẫu xe mà nó thuần sport thì R3 2020 có lẽ vẫn chưa thể nào mà đáp ứng được cái yếu tố đó, khi mà với một cái dáng ngồi như thế này trông thì nó vẫn khá là Sport City chứ không thực sự là thuần sport. Phần đuôi xe của R3 thì từ đời cũ nó đã đẹp rồi và Yamaha đã rất sáng suốt khi mà vẫn duy trì được cái thiết kế đó ở trên phiên bản đời mới này. Cái điểm thay đổi mà mình nghĩ rằng là rất là tích cực thì đó chính là nằm ở cái phần phối màu, khi mà cái phần đuôi này thì nó đã được sơn cái màu bạc, kèm theo đó thì là thêm cái màu xanh ở đây nữa. Mình thấy rằng là đây là một cái điểm nhấn mà rất đáng chú ý khi mà nó giúp cho tổng thể cái chiếc xe nó hài hòa hơn và trông nó cũng đẹp hơn nữa. Rè chắn bùn thì cũng giống như là đèn hậu thì vẫn được giữ nguyên thiết kế với cả đời cũ. Tuy nhiên thì có một điểm khá là đáng tiếc, đó chính là cái phần đèn xi nhan này cả trước và sau thì vẫn là công nghệ halogen và cũng giống như những cái chiếc xe khác của Yamaha.
Vậy nên là có lẽ là anh em nào muốn đẹp hơn thì nên độ lại cái phần này, bởi vì là mình thấy rằng cái phần này nó không ăn nhập với cả cái tổng thể hiện đại của chiếc xe lắm. Giảm sóc sau của R3 2020 vẫn là dạng mono sốc giống như đời cũ nhưng mà được phối màu bạc. Và một tin vui nữa cho những anh em yêu thích R3 đó chính là cái phần bô thò thụt ở trên phiên bản này thì đã được cắt đi. Và trông cái bô này thì nó gọn hơn, nó đẹp hơn, nó bắt mắt hơn. Tuy nhiên thì mình lại thấy rằng là cái bô này thì nó hơi bé so với cả tổng thể chiếc xe. Và có lẽ rằng là nhiều anh em thì cũng sẽ độ lại cái bô này. Bây giờ thì mình sẽ đi ra đây và đề lên để xem rằng cái tiếng vô của nó như thế nào nhá. Mặt đồng hồ cũng là một chi tiết được nâng cấp lớn của R3 2020. Khi mà thay vì mặt đồng hồ kết hợp với cả màn hình LCD thì chúng ta đã được thay đổi bằng một cái màn hình LCD có kích thước lớn ở đây và hiển thị rất là đầy đủ thông tin luôn. Với cái mặt đồng hồ này thì các bạn sẽ xem được là vòng tua, đi kèm với đó là tốc độ này, số này, ô đô, chip, nhiệt độ máy và ở đây thì còn có thêm cả báo giờ luôn. Rất là thuận tiện cho anh em có thể là theo dõi. Cùng công tắc của R3 2020 thì cũng được thay đổi nhẹ với phần bên phải đó là nút tắt bật máy và nút đề. Ở bên dưới này thì có thêm một tính năng nữa, đó chính là đèn Haza. Đó, để anh em có thể bật khi cần thiết. Đây là một tính năng mà được lấy từ ô tô xuống. Tuy nhiên thì mình thấy rằng là áp dụng trên R3 thì cũng khá là hay. Sang phía bên trái thì như rất nhiều những cái chiếc xe Yamaha mình đã review trong năm nay, như kiểu là XSR, như kiểu là MT-15 thì chúng ta vẫn sẽ có một cái cụm quen thuộc, bao gồm là đèn pha, đèn cốt, còi, xi nhan và đèn passing. Và tổng kết lại về phần thiết kế thì có thể thấy rằng là R3 2020 nó đã là một cái mẫu xe mà đẹp hơn rất nhiều so với cả đời cũ. Đi kèm với đó là những cái công nghệ xịn sò hơn với đèn LED, với màn hình LCD, với phanh ABS. Tuy nhiên thì về phần động cơ, R3 2020 lại không có nhiều sự thay đổi ở phần mặt thông số. Vậy thì thực tế trải nghiệm thế nào thì ngay bây giờ hãy cùng mình lên xe và đánh giá cái khả năng vận hành của R3 2020. Yamaha R3 2020 được trang bị một khối động cơ mà trên mặt giấy tờ thì không khác nhiều so với cả thế hệ cũ. Cụ thể thì chúng ta sẽ có một khối động cơ với dung tích là 321cc, xi lanh đôi với hộp số 6 cấp, sẽ sản sinh ra công suất tối đa đó là 42 mã lực và mô men cực đại là 29,4 Nm. Với khối động cơ này thì mình đánh giá rằng nó thuộc mức mạnh ở trong phân khúc, mạnh hơn so với cả CB250RR và gần như là ngang cơ với cả Ninja 400. Điểm thay đổi rõ rệt nhất khi mà cầm lái R3 đời mới này đó chính là về cái phần cảm giác ngồi lái. Khi mà tay lái clip-on đã được thiết kế lại sao cho thể thao hơn và giống hơn với cả những đàn anh là R6 hay là R1. Nó sẽ giúp cho cái tư thế lái của mình có đôi chút chồm hơn về phía trước, không bị quá là giống naked bike như kiểu là chiếc R3 đời cũ. Tuy nhiên thì các bạn cũng đừng lo là nó sẽ gây ra cái sự khó chịu và dẫn đến cái việc là thể thao quá, đi lại trong phố hơi mỏi, bởi vì là mình thấy rằng là nó vẫn sẽ thiên hơn về cái thiên hướng Sport City chứ không thật sự là thuần chủng là Sport Bike. Ở cái vị trí lái này của mình thì cái phần lưng của mình vẫn khá là thẳng này, và khi mà mình muốn tăng tốc hay là núp gió một tí thì cái chiếc R3 2020 này nó vẫn sẽ đáp ứng cho mình rất là tốt cái điều đấy. Tí nữa thì mình sẽ tăng tốc cho các bạn xem. Còn nói về cái bộ máy này, về những cái sự thay đổi thì cá nhân mình thấy rằng là nó cũng không quá nhiều sự thay đổi. Thế nhưng mà bằng một cách nào đấy có lẽ là Yamaha đã tinh chỉnh lại cái bộ máy này sao cho là cái cảm giác sang số của mình nó được mượt mà hơn. Và ở những cái cấp số đầu thì mình thấy rằng là khi mà mình tăng ga thì nó cũng không thật sự là bị sốc như kiểu là chiếc R3 đời cũ. Đó, mọi thứ thì nó khiến cho mình có một cái cảm giác là kiểm soát được chiếc xe này tốt hơn so với cả chiếc R3 đời cũ. Thế nhưng mà nếu như các bạn muốn trải nghiệm một cái gì đấy nó thể thao thì R3 2020 nó vẫn sẽ là một chiếc xe mà đáp ứng cho các bạn điều đấy rất là ngon. Ngay bây giờ thì mình sẽ tăng tốc lên và để cho các bạn cảm nhận được cái điều đấy nhá. Phanh ABS 2 kênh là một trang bị rất đáng tiền ở trên R3 2020. Từ khi mà cầm lái cái mẫu xe này với cái trang bị như thế thì mình cũng cảm thấy yên tâm hơn rất là nhiều phần. Tuy nhiên thì trong khuôn khổ một cái bài đánh giá nhanh thì bọn mình cũng chưa thể nào mà test được phanh ABS, bởi vì là ngày hôm nay thì trời hơi xấu trời một tí. Có lẽ là mình sẽ hẹn các bạn trong một bài đánh giá chi tiết sau nhá. Phần đáng khen của R3 2020 nằm ở phần giảm xóc, khi mà giảm xóc trước của chiếc xe này là upside down và hoạt động rất là tốt khi mà mình đi qua những cái gờ giảm tốc rất là cao ở trong cái khu đô thị này. Quả thật mà nói thì nó đã làm mình hoàn toàn hài lòng. Có lẽ là nhiều anh em sẽ thích cái phần giảm xóc nó hơi cứng một tí thì nó sẽ thể thao hơn và nó sẽ dễ kiểm soát khi mà đi ở tốc độ cao. Thế nhưng mà với một cái mẫu Sport City như kiểu là R3 thế này thì
Mình đánh giá rằng là phần giảm sóc này thì nó sẽ mang cái tính thực dụng nhiều hơn. Và anh em khi mà đi ở trong phố thì sẽ cảm thấy hài lòng hơn đối với cả mẫu xe này. Tuy nhiên thì có một điểm anh em nên lưu ý đối với cả mẫu xe này nếu như mà muốn mua nó về để sử dụng đi ở trong phố, đó là nhiệt độ máy của R3 2020 thì vẫn nóng lên khá là nhanh. Ngày hôm nay thì thời tiết cũng mát mẻ và hơi lạnh một tí nữa, thế nhưng mà ngồi đây thì mình vẫn cảm thấy rằng là máy nó hơi nóng. Và kèm theo nữa thì cái tư thế ngồi lái thế này khi mà anh em luồn lách ở trong phố, mặc dù là cái góc đánh lái của nó cũng là tương đối rộng đấy, thế nhưng mà nó sẽ không thể nào mà rộng bằng những cái mẫu như kiểu là Naked Bike được. Và đây là cái điểm yếu cố hữu khi mà di chuyển trong phố của những cái mẫu Sport Bike mà anh em sẽ phải chấp nhận. Và thêm vào nữa thì cái phần tiêu hao nhiên liệu của những cái mẫu xe như thế này, mình không biết rằng là tiêu hao nhiên liệu thực sự của chiếc R3 này thực tế nó như thế nào. Nhưng mà nếu như mà so sánh tương quan với cả đời cũ thì khi mà đi ở trong phố thì đâu đó nó phải rơi vào tầm khoảng 5 lít trên 100 km. Và anh em nên lưu ý thêm cái vấn đề này nếu như mà muốn mua nó về để sử dụng và đi ở trong phố hàng ngày. Còn nếu như mà nhu cầu chỉ là sử dụng để đi đường xa thì quả thật mà nói đây là một mẫu phân khối nhớ, nhưng mà nó vẫn mang lại cho mình rất nhiều cảm xúc khi mà tăng ga, khi mà đi ở những cái tốc độ cao. Tổng kết lại với chiếc R3 2020 này thì mình đánh giá rất là cao những cái nâng cấp của Yamaha, từ phần trang bị ABS đến sự lột xác ngoạn mục về phần thiết kế. Chúng ta sẽ có đèn LED, chúng ta sẽ có màn hình LCD trông hiện đại hơn rất nhiều so với cả đời cũ. Và đặc biệt đó là mức giá bán 129 triệu đồng. Xe chính hãng thì là một cái mức giá mà mình nghĩ rằng là quá hấp dẫn, mà những cái đối thủ cạnh tranh của nó như là Ninja 400 hay là kể cả mẫu xe nhập CBR 250RR cũng khó lòng nào có thể là với tới. Vậy thì anh em nghĩ sao về những cái gì mà R3 2020 mang lại? Anh em có nghĩ rằng là đây sẽ là ông vua ở trong phân khúc Sport Bike 300cc hay không? Hãy bình chọn ở góc màn hình nhá. Và cũng đừng quên rằng là để lại comment xem rằng là anh em có muốn là so sánh cái mẫu xe này với cái mẫu xe nào khác không. Bọn mình sẽ mượn xe và gửi tới anh em ở trong những cái video sắp tới ở trên mê xe. Hãy nhấn like, subscribe cũng như ấn nút chuông để theo dõi những cái video đó. Tới đây thì có lẽ là mình cũng xin được kết thúc video. Cảm ơn rất nhiều anh em đã đón xem tới đây. Xin chào và hẹn gặp lại. Vâng, phải nói là cũng có lực đấy các bạn ạ. Cái gì đấy? Thế thôi. Quạt quạt. Nghe đấy. Ui. Lại nhá, lại nhá.